Tôi muốn bất tử bất diệt. Tôi muốn thành tiên trường sinh. Tôi muốn thề thiếp thành đàn. Muốn cái con khỉ khô ấy. Tướng không? Có. Người phụ nữ gợi cảm. Tướng không? Còn có mỹ nhân vừa đáng yêu vừa gợi cảm. Tướng không? Tướng công ơi. Tướng không? Tướng công ơi. Đây vẫn là ma môn sao? Người thích không? Vậy bản tọa sẽ tiễn người lên đường. Liệm thổ. Làm cái gì đấy? Các người điên rồi sao? Lại ở cái chỗ này sao? Chẳng phải đã hứa để lão tử chọn vợ sao? Ai nói không cho ngươi chọn đâu? Mỹ nữ đều ở sau lưng ngươi cả đấy. Đói khát lắm rồi. Mỹ nhân gì cơ? Đây chẳng phải là một đống xương khô sao? Những bộ xương này khi còn sống đều là những vị phong chủ tung hoành một đời. Sau khi mất mạng cũng là thượng phẩm linh khí hiếm có trên đời. Có thể cưới được họ, ngươi đúng là phúc ba đời rồi đấy. Ngươi mới là kẻ cưới xương khô làm vợ ấy. Có giỏi thì ngươi lấy mạng lão tử đi. Không cần đâu. Ngươi sẽ mất mạng trong mỹ nhân đồ thôi. Mời mỹ nhân đồ. Trong mỹ nhân đồ đều phong ấn khí linh của những bộ xương đó. Nếu ngươi có thể mang được họ ra ngoài, họ không chỉ khôi phục được nhân thân mà còn gả cho ngươi làm vợ, giúp ngươi tam hoa tụ đỉnh, trở thành phong chủ. Còn có chuyện tốt thế này sao? Đừng có nằm mơ giữa ban ngày. Thử thách trong mỹ nhân đồ đều là độ khó cấp luyện ngục. Không có tu vi cảnh giới nguyên anh vào trong đó thì đừng hòng ra được. Lão già này ngay từ đầu đã tính kế lão tử. Nhưng đừng có đắc ý quá sớm. Mặc kệ trong mỹ nhân đồ thử thách có khó đến đâu, không có gì mà lão tử không giải quyết được bằng tính mạng cả. Tính kế ngươi thì đã sao? Giờ mới hối hận sao? Muộn rồi. Quả nhiên là một phường cùng hội cùng thuyền. Đợi lão tử ra khỏi mỹ nhân đồ sẽ thu dọn các ngươi. Đi chọn vợ thôi nào. Vào tranh. Thằng nhãi này vào trong đó chắc chắn phải mất mạng. Đa tạ trưởng lão đã giúp ta trở thành phong chủ. Liên quan gì đến ngươi? Thuần dương đạo quả mà ta vất vả vun trồng, vẫn còn thiếu một đệ tử làm dưỡng liệu. Vốn dĩ là Tào Công Báo, giờ là hắn rồi. Làm sao bây giờ? Bao giờ mới ra ngoài được đây? Một tên phế vật cảnh giới trúc cơ mà cũng dám vào mỹ nhân đồ sao? Chúng ta lại có thêm một thằng nhóc để tiêu khiển rồi. Không phải chứ? Mỹ nhân đồ đã hứa đâu? Sao toàn là mấy gã đàn ông xấu xí thế này? Người mới xấu ấy. Lão tử là người thách đấu, còn bọn chúng là lũ tù nhân vô dụng. Người mới đến, bản vương là thần hộ mạnh ở nơi này. Nói cho người biết quy tắc. Khách sạn này chính là không gian linh cảnh của mỹ nhân đồ. Mỗi căn phòng đều có một mỹ nhân khí linh. Người có thể tùy ý chọn một phòng để vào, chỉ cần nhận được sự công nhận của khí linh, người có thể mang cô ta ra ngoài làm vợ. Con mèo này biết nói chuyện kìa.
Đồ nhà quê chưa thấy sự đời. Ta là thượng cổ thần thú U Minh Hổ. Ngươi là hổ sao? Lại còn là hổ cái nữa chứ. Thằng nhãi danh, ngươi chán sống rồi sao? Sau này gặp ta thì tránh xa ra. Còn bén mảng lại gần, lão nương nuốt chửng ngươi. Huynh đệ, cô ta tính khí không tốt đâu. Ngươi đừng có tự tìm đường tử. Hổ cái trên đời này đều hung dữ thế sao? Cứ ngoan ngoãn ở yên đó đi. Cảnh giới trúc cơ mà thách đấu mỹ nhân đồ, đúng là tự tìm đường tử. Ngươi nói đúng. Ta chính là đang tìm đường tử đây. Ta chinh phục phụ nữ không dựa vào tu vi, mà là thôi được rồi. Các ngươi nói xem, ở trong này, người phụ nữ ở căn phòng nào có dung mạo đẹp nhất? Lão tử sẽ chọn cô ta làm vợ cả. Đồ ngu xuẩn không biết tự lượng sức mình. Nếu ngươi có chút đầu óc thì nên nghĩ đến việc phụ nữ càng đẹp, độ khó thách đấu càng cao. Lựa chọn khôn ngoan nhất chính là bắt đầu từ những kẻ nhan sắc thấp nhất. Hiểu chưa? Đồ thông minh, mau cút sang một bên đi. Ngươi lần đầu tiên nghe thấy chọn vợ lại đi chọn người xấu. Ngươi đúng là không có tiền đồ. Huynh đệ, thật là gặp nhau quá muộn. Gặp nhau quá muộn mà. Ta và ngươi có cùng suy nghĩ đấy. Chọn vợ là phải chọn người đẹp nhất. Huynh đệ, ngươi cũng nghiên cứu sao? Ngươi nói xem, ở trong này, căn phòng nào có người phụ nữ cực phẩm nhất? Khách sạn này có hơn 900 căn phòng, chia làm 4 loại thiên, địa, huyền, hoàng, đẹp nhất. Phải kể đến Lãnh Thanh Thu, ở phòng thiên tự số 1. Đi, dẫn ta đi xem. Được thôi. Nhanh. Lãnh Thanh Thu này ấy mà, không chỉ người đẹp, dáng cũng đẹp, lại còn tinh thông cầm kỳ thi họa. Khi còn sống, được mệnh danh là đệ nhất tài nữ thánh môn. Thế nhưng cái gì? Thế nhưng độ khó thách đấu cực cao. Đám đại lão cảnh giới nguyên anh kia đều không thách đấu thành công. Hai chúng ta càng không có khả năng. Thôi thì cứ ngắm cho đã mắt trước. Ngươi đừng có mà coi thường ta. Đợi ta mất mạng, ta sẽ chọn thẳng cô ta làm khí linh là được. Cứ chờ xem đại ca của ngươi làm sao chinh phục đệ nhất tài nữ ma môn đây. Lãnh Thanh Thu. Cô nương, cầm nghệ của cô nương thật xuất sắc. Ta cũng từng học qua âm nhạc. Hay là chúng ta giao lưu một chút? Mỹ nhân này mà biến thành bộ xương khô, thật đáng tiếc. Phải tấu lên khúc nhạc khiến ta rơi lệ mới được. Nhiệm vụ này ta không làm nữa. Hay là theo ta ra ngoài đi. Thế nào? Không làm thì cút. Cô có hiểu lòng tốt của ta không hả? Cũng đúng nhỉ. Cô ngồi lì trước đàn cả vạn năm rồi, chắc đã chẳng còn hiểu đàn ông nữa rồi. Tông môn hiện tại là ai đang nắm quyền mà lại để ngươi, một kẻ trúc cơ vào đây làm ồn? Chê ta ồn ào? Ta đưa cô ra ngoài ngay để tạo phúc cho nhân loại.
Ngươi là kẻ đầu tiên to gan lớn mật đến thế. Lát nữa ta sẽ trọng sinh. Còn sợ đắc tội với cô sao? Cơ thể cô là cái gì vậy? Đụng vào một cái là đóng băng. Để trừng phạt, ta sẽ cho ngươi nghe hết khúc hàn băng này. Biết giữ quy củ một chút. Được, cô là cao nhân. Tiểu đệ cảnh giới trúc cơ như ta đây, xin phép không tiếp nữa. Tạm biệt. Chuyện gì thế này? Sao lại không mất mạng? Tên hề muốn mất mạng. Không xứng nghe khúc nhạc của ta. Muốn mất mạng để giải thoát nhanh vậy sao? Phế vật. Huynh đệ, chúng ta đều là linh thể, không mất mạng được đâu. Ngươi bây giờ giống hệt ta, phải bị nhốt ở đây vĩnh viễn không thoát ra được. Thế chẳng phải ta tiêu đời rồi sao? Không mất mạng được nữa, năng lực trọng sinh cũng vứt đi rồi. Huynh đệ, ta mất mạng không giống các ngươi. Chỉ cần có thể khiến ta mất mạng, dù cho hồn phi phách tán, bước vào luân hồi ta cũng cam lòng. Chuyện tốt thế này ai mà chẳng muốn. Ta bị nhốt ở đây 1 vạn năm rồi. Mất mạng chính là sự giải thoát tốt nhất. Có thể mất mạng thì đã mất mạng từ lâu rồi. Huynh đệ, mỹ nhân đồ là pháp khí thượng đẳng, thông thường chỉ dựa vào hấp thụ sự tuyệt vọng của chúng ta để nuôi dưỡng chính nó. Nó sẽ không bao giờ cho phép chúng ta quyên sinh đâu. Chúng ta còn sống mới là sự cống hiến lớn nhất cho tông môn. Đường mất mạng không còn, thế đường sống có không? Đường sống chính là thử thách của 999 vị tiên tử đó. Chính là thử thách độ khó cực cao. Kẻ xấu xí nhất ta cũng đã thử qua rồi, căn bản là không thể hoàn thành, chỉ khiến người ta càng thêm tuyệt vọng, rồi trở thành dưỡng chất cho mỹ nhân đồ. Đi thôi huynh đệ, uống chút rượu giải sầu đi. Không, ta tuyệt đối không ngồi chờ mất mạng. Cả hội này ngươi là kẻ tu vi thấp nhất, thế mà còn không chịu chấp nhận số mệnh. Ngươi cũng xứng sao? Huynh đệ, đám khí linh đó căn bản không cho phép ai hoàn thành nhiệm vụ đâu. Chẳng qua chỉ là một khúc nhạc khiến cô ta rơi lệ thôi mà. Ta làm được. Vào trong thật sao? Vào thật hả? To gan thật đấy. Huynh đệ của ta tự tin như vậy, chẳng lẽ thật sự có thể thử thách thành công sao? Tuyệt đối không thể nào. Hắn chỉ là một tên phế vật cảnh giới trúc cơ. Đàn với cô đúng không? Được. Hãy gọi ta là Lục Chỉ Cầm Ma. Ma môn quả nhiên không có kẻ nào tử tế. Loại hàn khí này không đạt đến cảnh giới Nguyên Anh thì căn bản không chống đỡ nổi. Đàn đi. Hãy bắt đầu màn trình diễn của ngươi đi. Tiên tử thủ đoạn cao tay. Khúc nhạc khiến người ta rơi lệ, là thử thách. Chỉ có cảnh giới Nguyên Anh mới có thể gảy được dây đàn này, lại càng là một tầng thử thách. Lợn béo thấy chưa? Huynh đệ phế vật của ngươi đến dây đàn còn không gảy nổi. Tuy nhiên, chuyện này đối với ta chỉ là chuyện nhỏ. Được rồi, bắt đầu nhanh đi. Đừng phí lời nữa. Nếu như ngươi thật sự có thể dùng tu vi trúc cơ vượt qua ải này, vậy ngươi chính là bậc đại tài đương thời. Ta theo ngươi ra ngoài làm thê thiếp của ngươi cũng không hẳn là không được. Không, ta không cần. Khi còn sống, cô cũng từng là phong chủ của thánh môn mà.
Nay thánh môn đang gặp nguy nan. Ta vào đây chính là để thử thách 999 gian xương phòng, đưa tất cả các ngươi ra ngoài. Chẳng lẽ là người của Ngũ Nhạc Tiên môn đã đánh tới rồi sao? Ta nói, tông môn sao lại phái một đệ tử cảnh giới trúc cơ vào đây? Hóa ra là muốn làm một chuyện đại sự. Kẻ này toàn lời hồ ngôn loạn ngữ, nhưng lại không biết trong tranh vẫn thường xuyên liên lạc với bên ngoài. Tuy nhiên cái kiểu lừa lọc này lại có phong thái của thánh môn ta. Ngươi định thử thách thế nào đây? Ta hỏi núi xanh ngày nào ra? Núi xanh hỏi ta khi nào nhàn. Ta thấy chúng sơn đều là cỏ cây, chỉ thấy nàng là núi xanh. Hắn lại có thể làm ra thơ hay đến thế. Bài thơ này tên là gì? Được gặp tiên tử, bỗng dưng có chút cảm hứng, vẫn chưa đặt tên. Nếu khiêu chiến thành công có thể ra ngoài, vậy cô ta chắc chắn có cách để ra ngoài. Ta vốn luôn muốn khiêm tốn, là cô cứ ép ta phải thể hiện. Vậy thì bắt đầu từ việc chinh phục cô trước đi. Cổ tranh có 21 giây, thiếu một giây cũng không thành khúc nhạc. Đàn này ta còn không chơi được, huống chi là ngươi. Điều đó chưa chắc đâu. Có một loại nhạc cụ gọi là guitar, chỉ cần 6 giây là đủ để đối phó với loại tiểu thư văn nghệ như cô. Nếu một bài không đủ, ta chép cho 3.000 bài. Từng là phong chủ thì đã sao? Tao muốn cô ngoan ngoãn gọi ta là sư phụ. Đây là khúc nhạc gì vậy? Chưa từng nghe bao giờ. Không phải là đàn bừa đấy chứ? Ngươi im miệng. Cách gảy đàn này ta chưa từng nghe thấy bao giờ. Huynh đệ, huynh quá đỉnh rồi. Thanh Thu tiên tử cũng bị huynh khuất phục rồi. Từ nay huynh chính là đại ca của đệ. Đây đã là gì đâu. Tây Khô gặp xuân, tài nghệ âm nhạc của hắn tuyệt đối ở trên ta. Hắn là đang nói thích ta sao? Hắn hình như thực sự đang tỏ tình với ta. Tại sao càng nhìn hắn càng thấy anh tuấn thế nhỉ? Nghe hay chứ? Khúc nhạc này chỉ có trên thiên đình. Tiểu nữ đắm chìm trong nhạc lý 3 vạn năm. Vậy mà cũng chỉ đến thế này thôi. Chỉ là chút đồ chơi tùy hứng làm ra thôi. Nếu cô thích, ta viết 3.000 bài tặng cô, thế nào? Không ngờ một tác phẩm xuất sắc nhường này lại được ngươi tùy ý tạo ra. Ta đơn độc khiêu chiến 999 gian phòng, kéo dài đằng đẵng, nhưng cũng có lúc buồn chán. Nếu cô muốn khúc nhạc, phải hứa với ta một yêu cầu.
Người ta vẫn bảo đàn ông trong đầu toàn chuyện hạ lưu. Hắn không lẽ là muốn ta hầu hạ hắn? Ta có nên đồng ý không? Tiên sinh xin cứ nói. 3 người đi cùng. Tất có người làm thầy. Cô làm đồ đệ của ta đi. Tên phế vật này điên rồi sao? Lãnh phong chủ là tu vi nguyên anh đỉnh phong đấy. Làm đồ đệ của hắn liên quan gì đến ngươi? Chuyện này là sao đây? Ngươi không sao chứ? Lãnh tiên tử lại bảo vệ đại ca của ta kia. Chả trách cha ta nói người có văn hóa đi lầu xanh, chẳng cần mang theo bạc, làm cho cô nương một bài thơ là có thể tận hưởng cả đêm. Ngươi đừng có nói bậy. Thằng nhóc đó cười đê tiện như vậy, chắc chắn không có ý tốt. Tiên tử sẽ không đồng ý đâu. Ta đồng ý. Cái gì? Sách nói người giỏi làm thầy. Tài nghệ âm nhạc của huynh cao hơn ta, đương nhiên là sư phụ của ta. Tốt. Vậy thì theo quy củ bái sư. Uống rượu bái sư. Mang rượu lại đây. Được thôi. Đại ca của ta đúng là không phải người thường. Khiến Lãnh tiên tử làm đồ đệ của huynh ấy, lại còn cùng uống rượu. Theo phong cách thánh môn của chúng ta, tiếp theo thì nên là hầu hạ trên giường rồi. Đây là lần đầu tiên có người mang rượu đến phòng ta. Ngươi còn không mau cút ra ngoài. Hai tên ngốc. Lãnh tiên tử là tiểu thư khuê các, con ngoan trò giỏi, sao có thể giống nữ tử lầu xanh được? Trong sách nói nữ tử phải giữ quy củ, không được lẳng lơ. Ta bị nhốt ở đây mấy vạn năm, ta giữ cái quy củ này để cho ai xem chứ? Sư phụ, mời. Tên nhóc này rốt cuộc muốn làm gì? Lãnh nha đầu đọc sách đến ngốc rồi, gặp được một kẻ tài tử, chân đã nhũn ra rồi. Ta nằm ngửa luôn đây, ta không muốn sống nữa. Tiên tử cười với hắn, còn uống rượu với hắn. Được rồi, chuyện này có liên quan gì đến ngươi không? Bái sư cũng đã bái rồi, rượu cũng đã uống rồi, muốn cầu tác phẩm của tiên sinh còn cần làm gì nữa đây? Ngâm thơ soạn nhạc, quả nhiên là chiêu bài sát thủ của người xuyên không mà. Sư phụ có một nỗi phiền lòng, nếu không giải được, sợ là sẽ tổn hại tâm thân. Ta muốn khô. Tiên sinh không cần nói nhiều. Ta đồng ý với người là được chứ gì. Chỉ là 3.000 bài kiệt tác này, người thật sự viết được sao? Tất nhiên rồi. Đời này của ta ghét nhất là loại cặn bã lừa tiền lại còn lừa sắc. Ta đúng là có mưu đồ với cô, nhưng ta tuyệt đối không chơi bẩn. Đưa bút đây. Nàng hỏi ta yêu nàng đậm sâu thế nào? Ánh trăng đại diện cho tấm lòng của ta. Nếu cả thế giới này ta cũng có thể từ bỏ, chỉ còn có nàng đáng để ta trân trọng. Ta nguyện vì nàng, ta nguyện ý vì nàng, ta nguyện ý vì nàng mà. Quên đi tên họ của mình. Ta nguyện ý vì nàng mà. Quên đi tên họ của mình. Hắn chẳng lẽ là trích tiên hạ phàm sao? Nữ thần khóc rồi.
Lãnh tiên tử, thơ ca không làm pháp bảo được đâu. Cô đừng để thằng nhóc đó lừa. Pháp bảo ở đây có ích gì chứ? Thằng nhóc này ta chọn rồi. Lãnh sư tỷ, các tỷ muội đều muốn. Chuyện gì vậy? Bên ngoài ồn ào quá, huynh đi đóng cửa lại đi. Ta đợi huynh trên giường. Làm chuyện đó trên giường sao? Mau đi đi. Được. Một đám đàn bà khao khát tình ái mà. Đây là thứ chúng ta được xem sao? Đừng làm phiền nữa, ta phải đóng cửa làm việc chính đây. Đại ca, ăn một mình là sẽ bị báo ứng đấy. Huynh xem chúng ta như đang đón năm mới vậy, để lại một phong ấn đi. Nghĩa phụ, ta bị nhốt ở đây 1 vạn năm rồi. Một câu cũng hết tư liệu để nói rồi. Ta làm việc chính trước đã. Sao cô lại ngủ vậy? Việc chính còn chưa làm mà. Ta là lần đầu tiên, ta không hiểu lắm. Cái này ta rành lắm. Để ta dạy cô. Ngồi dậy đi. Rồi sao nữa? Rồi sao hả? Phần này ta không muốn xem. Huynh tự đặt vào tay ta đi. Vậy được thôi. Nắm chặt vào. Đoàn đao. Đúng vậy, mau lấy mạng ta đi. Thứ huynh muốn là cái này sao? Tất nhiên rồi, chuyện yêu đương để sau hãy bàn. Cho ta một nhát dứt khoát đi. Sách nói sai rồi. Đàn ông trên đời này đều là kẻ phụ bạc. Người đáng lẽ phải mất mạng từ sớm rồi. Không hiếm lạ thì đã sao? Đợi ta mất mạng rồi sẽ đưa nàng ra ngoài, để nàng ngày ngày mắng ta. Vậy thì ngươi mất mạng đi. Sao hắn lại quay lại rồi? Đại ca. Huynh đã làm gì vậy? Sao đột nhiên bị Lãnh tiên tử đánh mất mạng rồi? Đánh mất mạng xong là hồi sinh ở đây sao? Không hẳn là hồi sinh. Chúng ta là linh thể, sau khi bị đánh tan sẽ ngưng tụ lại ở đây. Không phải chứ? Đại ca, còn có tin xấu hơn nữa. Các khí linh nghe tin huynh đã trêu đùa Lãnh tiên tử, đã coi huynh là kẻ thù chung. Bây giờ tất cả các phòng đều từ chối lời thách đấu của huynh rồi. Người nào mà thèm làm mấy cái thử thách quỷ quái đó chứ? Ta chỉ muốn mất mạng thôi. Ba ngày sau. Đại ca, huynh nghĩ thoáng chút đi. Huynh đã uống 3 ngày 3 đêm rồi. Có phải mắt ta mù rồi không? Lãnh tiên tử 1 vạn năm không ra khỏi cửa. Đã ra ngoài rồi. Bậc đại tài viết ra kiệt tác như vậy, lại là một kẻ chỉ biết mượn rượu giải sầu, là một tên vô dụng sao? Huynh thấy ta không còn giá trị lợi dụng, liền bày ra bộ dạng này. Đàn ông các huynh đều bạc tình như vậy sao? Được thôi, chúng ta đi lên giường. Hành động này của huynh trông chẳng khác nào một gã thô lỗ trong thôn. Thô lỗ thì đã sao? Gã thô lỗ mới biết đẩy xe chứ. Được rồi, đừng làm phiền ta nữa.
Bây giờ ta không có thời gian ngâm thơ soạn nhạc. Thật ra, nếu huynh thực sự muốn mất mạng, cũng không phải là không có cách. Gì cơ? Bảo bối ngọt ngào của ta ơi, mau nói cho vi phu nghe xem nào. Người này chẳng lẽ thuộc giống chó sao? Thánh môn có một loại công pháp gọi là đạo thai phệ nguyên công. Chỉ cần học được công pháp này là có thể hồn bay phách lạc. Đạo thai phệ nguyên công ở trong linh cảnh này, cho dù là huynh tự dùng đao hay là bị ta bóp mất mạng, đều không ảnh hưởng đến thần hồn. Mà đạo thai phệ nguyên công thì chia làm 2 phần trên và dưới. Không cần nói nữa, nàng cứ nói đi, ai có thể hấp thụ ta? Huynh đi tìm Cuồng Lan sư tỷ đi. Cô ấy là thần hộ mạnh ở nơi này. Hóa ra là bộ hổ cái đó sao? Được. Không đúng. Theo cái thói đời của ma môn, cô ta không định gài bẫy ta đấy chứ? Cô ta ở ngay phòng đó. Nhưng mà này, cô ta chẳng có hứng thú gì với mấy thứ thơ ca phú lục đâu. Huynh vẫn nên dùng cách khác đi. Nàng tưởng ta đối tốt với ai cũng vậy sao? Chỉ có nàng mới khiến ta rung động. Thằng nhãi này toàn lời dối trá, nhưng từ khúc của hắn thật quá đỗi gợi tình. Ca ca của ngươi đến rồi đây. Nghe nói hắn đi tìm con hổ cái đó rồi. Đúng vậy. Đại ca của ta quả nhiên không phải người thường. Chinh phục được Lãnh Thanh Thu rồi. Giờ không biết lại dùng chiêu trò gì để lấy lòng cô ta đây. Vậy ta vào đây. Mèo nhỏ, ai cho ngươi vào? Ta không thấy gì cả. Không đúng. Cô em này là ai vậy? Cô em vào nhầm phòng rồi sao? Bọn họ không nói cho người biết sao? Khi còn sống, ta là phong chủ đời thứ 63 của Bóc Bì Phong. Bóc Bì Phong. Ta thành công rồi. Mắt ta kém quá. Hóa ra là lão tổ. Ngươi đến đây làm gì? Đệ tử có một thỉnh cầu. Hy vọng lão tổ dùng đạo thai phệ nguyên công mà hút cạn ta đi. Ngươi nghĩ hay thật đấy. Lúc trước ngươi từng hoanh hoang là muốn đưa 999 mỹ nhân trong bức họa này về nhà hết cơ mà. Sao giờ lại muốn mất mạng rồi? Đó chẳng qua là để dỗ dành Lãnh tiên tử vui lòng, nên mới chém gió thôi mà. Vậy còn ta thì sao? Ngươi định dùng thủ đoạn gì để khiến ta hài lòng đây? Ngài thông tuệ thế kia, sao ta dám lừa ngài chứ? Chẳng giấu gì ngài, mấy bài thơ đó đều là ta chép lại thôi. Thật sự là bị Lãnh tiên tử ép đến đường cùng rồi. Giờ ta cũng đang ép ngươi đây. Thật sự không hút ta sao? Cho ta một lý do. Cứ ép ta phải dùng thủ đoạn. Ta đang đợi đây. Thế này đã hài lòng chưa? Hết người này đến người khác, thật không để cho người ta yên tâm mà. Ngươi dám đánh ta? Ta đánh ngươi thì sao nào? Một con mèo hoang nhỏ mà cũng dám hống hách trước mặt lão tử. Thằng nhãi này điên rồi sao? Dám bất kính với thần hộ mạnh linh cảnh.
Có thể. Cũng có thể. Đại ca của ta vẫn còn chiêu bài. Ngươi là kẻ đầu tiên dám chọc giận ta đấy. Có giỏi thì lấy mạng ta đi. Không có bản lĩnh thì câm mồm lại. Mất mạng thì quá hời cho ngươi rồi. Ta sẽ nuốt chửng ngươi, xử lý ngươi thành trăm mảnh. Đau quá. Hóa ra bị ma công hút vào lại có cảm giác thế này sao? Trong ruột của Cuồng Lan, đây là dịch vị sao? Tiết ra nhiều chút nữa đi. Hủy hoại ta, tiêu hóa ta, lấy mạng ta đi. Đúng, chính là thế. Lão ca thần đăng, chuẩn bị sẵn sàng, ta sắp hồi sinh rồi. Hai chân gãy rồi. Hai tay cũng gãy rồi. Cổ cũng gãy rồi. Cuối cùng ta cũng sắp mất mạng rồi. Không ổn rồi. Sao ta lại như bị cuộn lại, nhét vào thứ gì đó thế này? Đang luyện mông đấy. Trong thẩm mỹ của loài hổ, mông càng cong thì càng thu hút người khác giới. Hơn nữa, đó còn là biểu tượng của sự trinh bạch. Hèn gì người ta đều nói mông hổ động vào là tiêu đời. Đại ca, huynh lại có trò gì mới sao? Phải nói thật là từ khi huynh đến, những ngày tháng nhàm chán của bọn ta vui vẻ hơn hẳn. Vui cái gì mà vui? Cứ tưởng cô ta nổi giận, dùng ma công nuốt chửng ta rồi chứ. Xem ra phải khiến cô ta tức đến mất trí mới được. Lão ca, tỉnh lại đi. Lão ca, theo ta. Thằng nhãi này, ngươi làm gì vậy? Nửa đêm không ngủ, lại giở trò gì nữa? Ta, đây, đang nằm mơ đấy sao? Đừng có nằm mơ giữa ban ngày nữa. Theo ta. Đêm nay, triệu tập chư vị đến đây là để công bố một việc lớn. Thằng nhãi này bị điên sao? Nửa đêm không ngủ, gọi chúng ta tới học hành cái gì? Ai thèm nghe ngươi nói nhảm chứ? Tại hạ đã tìm ra cách thoát khỏi mỹ nhân đồ rồi. Đại ca, huynh có cách đưa chúng ta thoát khỏi mỹ nhân đồ sao? Nghe hắn nói nhảm làm gì? Hắn chỉ là một tên phế vật cảnh giới trúc cơ, làm sao có thể có cách thoát ra được? Tất nhiên là có. Ta đặt tên nó là kế hoạch vượt ngục. Chinh phục khí linh mỹ nhân đồ là nhiệm vụ căn bản không thể hoàn thành, cho nên chỉ có cách lấy mạng con hổ cái đó, chúng ta mới có thể thoát thân. Đồ ngu. U Minh Hổ là thực lực nguyên anh đỉnh phong đấy. Tất cả chúng ta cộng lại cũng không đỡ nổi một cái tát của nó. Yên tâm đi, ta đã có cách lấy mạng hổ rồi.
Dù sao nhàn rỗi cũng là nhàn rỗi, cứ giả vờ phụ họa theo hắn trước đã. Đến thời khắc mấu chốt, chúng ta mới bất ngờ phản bội tố cáo hắn. Kế hay. Vượt ngục là tội danh lớn nhất trong mỹ nhân đồ. Đến lúc đó hắn sẽ bị trừng phạt nặng nhất. Kết cục sống không bằng mất. Điểm yếu lớn nhất của con hổ này chính là cái đầu. Đến lúc đó ta sẽ đi sờ mông hổ, thu hút sự chú ý của nó. Các ngươi ở phía trước, nhân lúc nó mất tập trung, tập thể rút đao, chạm đầu nó. Không được đâu, đại ca. Ngộ nhỡ chúng ta thất bại, chẳng phải huynh sẽ gặp nguy hiểm sao? Huynh đệ này tốt thật. Đến thế này mà còn nghĩ cho ta. Ta không thể hại hắn ta được. Lợn béo, ngươi mà sợ hãi thì cút ngay cho ta. Ta đồng ý với cách làm của tiểu huynh đệ. Hành động. Chư Cát huynh, lát nữa ngươi nhìn ánh mắt ta mà hành sự. Ngươi cứ yên tâm đi. Lát nữa nghe ta đập chén làm tín hiệu. Ta vừa đập, mọi người lập tức rút lui, để thằng nhãi đó một mình chịu đựng cơn giận của con hổ cái. So với những lão già ma đạo như chúng ta, thằng nhãi đó vẫn còn quá non nớt. Lần này phải cho nó biết thế nào là hiểm ác của xã hội. Huynh đệ, ngươi vòng ra sau sờ mông hổ đi. Chúng ta sẽ thừa cơ hành động. Không vấn đề gì. Ba. Hai. Một. Hổ đại tỷ, có kẻ muốn tạo phản kia. Hạng Đông Lưu, đồ xúc sinh, ngươi dám bán đứng bọn ta. Ta chỉ là đang diễn tập thôi. Diễn tập cái con khỉ. Diễn tập là cái gì? Các ngươi dám tạo phản. Tạo phản cái đầu ngươi. Ngươi xem có khả năng nào? Là hiểu lầm không? Thực ra bọn ta chỉ muốn diễn tập. Các ngươi tưởng ta là kẻ ngốc sao? Bản vương hôm nay sẽ cho các ngươi biết, kẻ dám tạo phản còn chưa được sinh ra đâu. Ngươi dám sờ mông ta, có phải ta nhìn nhầm rồi không? Đại ca ta sờ thật kìa. Ngươi nói gì ta cũng không tin. Chắc chắn là ta nhìn nhầm rồi. Ta sờ ngươi thì sao nào? Ta chạm đấy. Ai bảo ngươi sinh ra ta? Vậy ngươi là mẹ ta rồi. Sau này ta muốn ở đây làm mưa làn gió. Ngươi dám hét một tiếng thử xem. Mẹ. Mẹ ơi. Mẹ. Mẹ ơi. Mẹ hiền của ta ơi. Ta muốn gọi suốt ngày, gọi trước mặt tất cả mọi người. Ta ở đây bao lâu, ta sẽ gọi bấy lâu. Dù sao ngươi cũng không lấy mạng được ta. Chẳng phải chỉ là đẻ ra một quả trứng thôi, sao? Không tính đâu nhỉ? Ai bảo không tính? Người canh giữ không gian linh cảnh, phong chủ đời thứ 63 của Bobby Phong, U Minh Hổ. Gào. Cô ta chính là mẹ ta. Đồ không biết điều. Nếu ngươi đã chán sống
Vậy hôm nay ta tiễn ngươi một đoạn. Đạo thai phệ nguyên công. Ta khổ quá mà. Cuối cùng cũng phải mất mạng rồi. Kích hoạt năng lực bất tử, bất diệt. Thuần dương đạo quả bắt đầu hấp thụ sinh cơ của hắn rồi. Hắn mất mạng chắc rồi. Dương căn của ta sẽ tái sinh, trở thành một người đàn ông hoàn chỉnh. Đến lúc đó, đám đàn bà hợp hoan tông các ngươi chỉ có thể ngoan ngoãn làm món đồ chơi dưới thân ta. Đồ thái giám khốn kiếp, ngươi nằm mơ đi. Đạo quả tỏa sáng, linh cơ bộc phát. Thuần dương đạo quả cách lúc chín muồi. Chỉ còn một bước nữa thôi. Hạng Đông Lưu, ngươi mau tỉnh lại đi, trở thành dưỡng chất cho đạo quả, là vinh hạnh của hắn. Thuần dương đạo quả, mau vắt kiệt nhân tài trong ruộng đi. Chín muồi hoàn toàn đi nào. Cấp cấp như luật lạnh, chảm. Đừng tốn công vô ích nữa. Thằng nhãi này mất mạng chắc rồi. Đại La Kim Tiên cũng không cứu nổi hắn. Vậy sao? Không thể nào. Ngươi không thể nào từ trong mỹ nhân đồ sống sót đi ra được. Có gì đó không đúng. Đây là đâu? Chúng ta từ trong mỹ nhân đồ đi ra rồi. Ba vị nương tử, tướng công của các nàng vẫn còn đang bị chôn dưới đất đây này. Tướng công, các nàng không biết quy tắc trong mỹ nhân đồ sao? Chỉ cần đi ra cùng ta thì coi như đã gả cho ta rồi. Mau đào tướng công ta ra đi nào. Thú vị đấy. Ý trời bảo rằng gả cho ngươi là thượng thượng sách, là điềm báo cực kỳ may mắn. The film was translated media. Thiếp thân bái kiến tướng công. Thiếp thân tham kiến tướng công. Ba người vợ. Không đúng, là 4 người vợ. Cuộc sống thần tiên sau này ta sẽ sung sướng đến mức nào đây? Đủ rồi. Các ngươi coi ta là không khí sao? Lão già khốn kiếp kia, ta khuyên ngươi nên khách khí với ta một chút. Ta từ trong mỹ nhân đồ đi ra, bây giờ đã là phong chủ hợp hoan tông rồi. Địa vị cao hơn ngươi. Ngươi chỉ là cái rắm. Không có tam hoa tụ đỉnh thì không tính là phong chủ. Ta không tin. Các nàng là tự nguyện phục tùng ngươi. Ai nói bọn ta không nguyện ý? Tam hoa tụ đỉnh? Làm sao có thể? Lão thái giám, ta bây giờ là phong chủ, danh chính ngôn thuận rồi. Ngươi bây giờ lập tức quỳ xuống xin lỗi ta. Nếu không, ta sẽ đến chấp pháp đường tố cáo người tội phạm thượng. Đồ ngu. Ma môn chú trọng kẻ mạnh làm vua. Ngươi chỉ là một tên cảnh giới trúc cơ, định sẵn sẽ trở thành bàn đạp của ta. Cảnh giới nguyên anh. Thuần dương đạo quả, vắt kiệt hắn cho ta. Không ổn.
Tiểu tử thối, mau chạy đi. Tiểu nha đầu, ngươi chỉ là cảnh giới kim đan đỉnh phong mà cũng dám cản ta sao? Nằm mơ giữa ban ngày. Lão thái giám khốn kiếp, dám động vào đại nương tử của ta, chán sống rồi sao? Chính là động vào vợ ngươi đấy. Đợi ta dùng máu thịt của ngươi thúc chín thuần dương đạo quả xong, ta còn muốn ngay trước thi thể của ngươi chơi đùa vợ ngươi thật đã. Thuần dương đạo quả, vắt kiệt hắn cho ta. Tranh đến. Cái gì? Mỹ nhân đổ lại, nhận ngươi làm chủ rồi. Thuần dương đạo quả đúng không? Thiên tài địa bảo như ngươi chắc chắn là có linh trí. Nếu ngươi không muốn bị ta phong ấn vào mỹ nhân đồ thì lập tức bắt kiệt lão thái giám này đi. Ta không muốn. Ta không muốn bị vắt kiệt đến mất mạng. Thuần dương đạo quả đại thành. Linh khí tràn trề quá. Quả này chắc chắn là đồ tốt. Dừng lại, cái này không ăn được đâu. Tại sao không ăn được? Không đúng. Trong cơ thể ta hình như có một ngọn lửa đang cháy. Chàng ăn bậy bạ cái gì thế? Lần này xong đời rồi. Tên Vũ Hóa Điển đó là một tên thái giám không có dương căn. Hắn trồng thuần dương đạo quả này là để giúp hắn mọc lại dương căn. Cái gì? Vậy ta ăn rồi thì phải làm sao? Chẳng lẽ ta lại mọc thêm một cái nữa sao? Nhưng mà ta có 4 người vợ, cũng không sợ nữa. Chàng đang nghĩ cái gì thế? Trong đạo quả này chứa đựng thuần dương chi lực kinh khủng. Nếu chàng không lập tức giải phóng thì sẽ nổ tung và mất mạng đấy. Vậy nàng mau giúp ta giải phóng ra đi. Chẳng phải nàng biết song thu sao? Mau vắt kiệt ta đi. Chàng nằm mơ đi. Bọn ta có thể giúp chàng. Ta là lần đầu tiên đấy. Các nàng phải dịu dàng một chút nhé. Nhẹ thôi. Các người cút hết cho ta. Để ta tự mình làm. Tránh ra. Sư tỷ. Đại sư tỷ, nàng yên tâm đi. Nàng đã trao lần đầu cho ta. Ta nhất định sẽ chịu trách nhiệm với nàng. Chàng nghĩ ta sẽ tin chàng sao? Vừa rồi nếu không phải ta ngăn lại kịp thời thì chàng đã ngủ với 3 con hồ ly tinh đó rồi. Ngươi đừng có được voi đòi tên đấy. Đừng giận mà đại sư tỷ. Ta vừa kế thừa vị trí phong chủ Hợp Hoan Tông. Đi, theo ta đi thông báo cho các phong của thánh môn. Đại đạo vô tình, sát thế chứng đạo. Đại đạo vô tình, Vương Đăng, thiếu phong chủ, 108 tuổi. Sát thế chứng đạo. Đại đạo vô tình, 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 sát thế chứng đạo. Bọn ta chúc thiếu phong chủ sớm ngày đăng tiên đồ. Đại sư tỷ, nàng đừng giận ta nữa mà.
Hạng Đông Lưu ta là một người đàn ông tốt. Ta thề, cả đời này của ta chỉ một lòng một dạ đối tốt với nàng. Nếu không thì ta... Được rồi, ta tin chàng. Tần Ngữ Yên, vợ chồng ta một kiếp, giúp ta sát thế chứng đạo, là vinh hạnh cả đời của nàng. Mỹ nhân kìa, Đào Hạ Lưu Nhân. Nương tử xinh đẹp thế này, ngươi không cần thì cho ta đi. Thèm đàn bà đến điên rồi sao? Đây là Vô Tình Phong, không phải nơi chàng có thể làm can. Tào Mạnh Đức từng nói, phải dành cho mỗi người phụ nữ bất hạnh trong hôn nhân sự yêu thương lớn nhất. Nàng tránh ra. Hormone của ta, không, chính nghĩa của ta đã phun trào ra rồi. Hắn sợ là còn chưa biết thân phận của chồng ta. Biết rồi, hắn chắc chắn không dám ra mặt, dám phá hỏng chuyện tốt của ta. Ngươi chán sống rồi sao? Cha ta là phong chủ Vô Tình Phong, tôn trọng bậc tiền bối chút đi. Ta đây là tân phong chủ Hợp Hoan Tông, ngang hàng với cha ngươi, gọi ngươi một tiếng đại chất nhi, không quá đáng chứ? Người phụ nữ này, ngươi không được lấy mạng. Hắn vậy mà còn dám bảo vệ ta. Hợp Hoan Tông đúng là nỗi nhục của ma môn ta mà. Một tên cảnh giới trúc cơ mà cũng đòi làm phong chủ. Cút ngay. Đợi ta sát thế chứng đạo xong, ta sẽ xử lý ngươi thành trăm mảnh. Sát thế chứng đạo? Ngươi sai lầm hoàn toàn rồi. Sát thế chỉ khiến ngươi mãi mãi không thể tu thành vô tình đạo. Ngươi muốn mất mạng sao? Phương pháp tu luyện vô tình đạo chính là tuyệt tình. Có gì tuyệt tình hơn việc sát thế chứ? Không nói nên lời. Ta lấy mạng ngươi. Mau cút sang một bên. Ngươi điên rồi. Chồng ta sẽ lấy mạng ngươi. Dám hôn vợ ta. Ta lấy mạng ngươi. Vẫn chưa tỉnh ngộ sao? Nhìn bộ dạng giận quá mất khôn của ngươi kìa. Cảm xúc của ngươi dao động lớn thế này. Vô tình đạo của ngươi đâu rồi? Rơi xuống đất rồi sao? Ta mới chỉ hôn vợ ngươi một cái mà ngươi đã thế này rồi. Nếu vợ ngươi thực sự chạy theo kẻ khác, chẳng phải ngươi sẽ tẩu hỏa nhập ma sao? Ta xem nàng ấy dám chạy theo ai. Ta lấy mạng hết. Hiền điệt tốt của ta, việc ngươi nên làm nhất bây giờ không phải là lấy mạng người, mà là nên hít thở sâu, để nội tâm bình tĩnh lại, thử thấu hiểu và chấp nhận mọi chuyện vừa xảy ra. Điều ngươi quan tâm nhất chẳng phải nên là sự thăng tiến tu vi sao? Hôn vợ ta, còn bắt ta thấu hiểu và chấp nhận. Ta lấy mạng ngươi. Dừng tay. Hắn nói cũng có lý. Thăng tiến tu vi mới là quan trọng nhất. Bái kiến phong chủ. Cha, vậy ngươi nói xem, vô tình chân chính là gì? Cái gọi là vô tình chân chính không phải là tiêu diệt người khiến người động tình, mà là tiêu diệt chính cái tình trong nội tâm ngươi. Con dâu ngươi quỳ ở đây đã khiến con trai ngươi tâm loạn. Vậy ngươi nói xem, con trai ta nên làm thế nào? Cái gọi là cảnh giới cao nhất của vô tình là chứng kiến sự phản bội tột cùng, mà lòng lại chẳng chút gợn sóng, thậm chí còn muốn cười. Sự phản bội tột cùng có ý gì vậy? Chẳng lẽ là nói chuyện ngoại tình sao? Đây là hắn nói đấy nhé, ta nào có nói. Sao có thể như vậy được? Ta dù sao cũng là phận nữ nhi, bình thường ta rất đứng đắn đấy. Chán sống. Cả đời này của ta tuyệt đối không bao giờ bị cắm sừng. Đừng nói quá sớm. Đó là do ngươi chưa từng trải nghiệm lợi ích khi vợ phản bội thôi. Đủ rồi. Một kẻ chưa từng tu luyện vô tình đạo như ngươi, dựa vào cái gì mà chỉ trò ta? Lại sai rồi. Vô tình thực sự chẳng liên quan gì đến tu luyện cả.
Điểm này ngươi đồng ý chứ? Đúng thì đã sao? Ta vừa hôn nàng ấy, lòng lại chẳng chút gợn sóng, thậm chí còn muốn thảo luận với ngươi về cảm giác đó. Điều này chứng minh cái gì? Chứng minh ta còn vô tình hơn tất cả các ngươi, còn sát thế chứng đạo nữa chứ. Ta thấy các ngươi tu luyện lệch lạc cả rồi. Cuồng vọng. Sát thế chứng đạo là truyền thừa của tổ sư gia ta, há để ngươi nghi ngờ. Có khi là do thời đại xa xưa quá, các ngươi đều tu sai đường rồi. Nói xuông không bằng chứng. Tổ sư gia vô tình phong ta tọa hóa trong vô tình động, bí tịch tối thượng của vô tình đạo cũng để lại trong động. Có dám vào động lấy bí tịch ra đây không? Bỏ chữ dám đi được không? Dù sao ta cũng có thần đăng, mất mạng rồi có thể hồi sinh. Có phải cái động đó không? Đừng đi nộp mạng. Từ khi tổ sư tọa hóa trong đó, chưa từng có ai sống sót trở ra. Câm miệng cho ta. Bên trong vô tình động, pháp tắc chi lực hoành hành, chỉ có kẻ thực sự vô tình mới không bị pháp tắc chi lực lấy mạng. Ngươi có dám vào không? Bớt nói nhảm với ta đi. Vàng thật không sợ lửa. Lát nữa đảm bảo ngươi sẽ khóc lóc cầu xin ta dạy ngươi vô tình đạo. Đợi ta sống sót trở ra, đám người này nhất định sẽ tin sái cổ những lời ta nói. Đến lúc đó tha hồ mà chơi. Cái bộ xương này chẳng lẽ chính là tổ sư gia của vô tình phong? Không sai, chính là bản tôn. Thất kính. Chỉ còn lại hài cốt mà vẫn có thể truyền âm, không hổ là tổ sư gia. Chỉ là tàn hồn thôi. Ta vào đây chỉ muốn hỏi một chút, chân lý vô tình đạo của chúng ta là gì vậy? Chuyện này mà ngươi cũng không biết. Muốn vô tình thành tiên, chỉ có sát thế chứng đạo. Lão già khốn kiếp này hóa ra là dựa vào sát thế để tu vô tình đạo sao? Cái đồ khốn kiếp nhà ngươi, nghiệt đồ nhà ngươi, sao nói lật mặt là lật mặt vậy? Ta là tổ sư gia đấy, ta đâu phải người của vô tình phong các ngươi. Cái loại đạo thống mất hết nhân tính như các ngươi gặp phải hạng gia ta, sắp sửa gặp đại họa rồi. Ngươi muốn làm gì? Nếu các ngươi đã không biết trân trọng vợ mình, vậy thì chỉ có thể để người khác yêu thương vợ các ngươi thôi. Mũ xanh, ta sẽ tặng cho đệ tử vô tình phong các ngươi mỗi người một cái. Tiểu tử thối, chẳng lẽ ngươi muốn làm loạn đạo thống của ta? Không sai, ta sẽ khiến đệ tử của ngươi đời đời truyền lại cái đạo thống ưu tú là đội mũ xanh này. Ngươi tính toán cũng khá đấy, muốn biến vô tình phong thành mũ xanh phong. Ngươi quá ngu xuẩn rồi, chẳng lẽ ngươi tưởng mình có thể sống sót rời khỏi vô tình động sao? Cái động này cũng đâu có lớn. Ta không tin là không tìm được lối ra. Nắm lấy đầu lâu của bản tôn, tự khắc sẽ được truyền ra ngoài vô tình động. Nhưng ngươi có dám tin không? Nếu chưa tu luyện vô tình đạo đến cực hạn, chỉ cần nắm lấy đầu lâu của bản tôn sẽ bị pháp tắc chi lực hủy hoại, chắc chắn phải mất mạng. Nói nhảm nhiều quá, mau lấy mạng ta đi. Ngươi tưởng ta đang đùa với ngươi sao? Mất mạng đi. Kích hoạt năng lực bất tử, bất diệt. Mời chủ nhân chọn một vật phẩm để kế thừa. Cha, tên cuồng vọng đó không thể nào ra được nữa đâu. Hay là ta cứ sát thế chứng đạo cho rồi.
Thôi bỏ đi. Mạnh là trời định. Ta quả nhiên không dám mơ tưởng bản thân có thể sống sót. Ra tay đi. Dừng tay. Người vậy mà chưa mất mạng. Đương nhiên rồi. Đủ rồi. Sao ngươi lại tay không đi ra? Bí tịch của Vô Tình Phong ta đâu? Bí tịch? Không có. Nhưng mà Mũ xanh, ngươi dám giỡn mặt với ta? Cái mũ xanh này là bảo vật đấy. Kẻ biết hàng đều tranh nhau đội đấy. Ngươi hủy hoại nó rồi, tuyệt đối sẽ hối hận đấy. Đằng Nhi, đừng vội. Để vi phụ xem thử. Không sai. Đây chính là khí tức của tổ sư gia. Nếu đội chiếc mũ này, chắc chắn có thể nâng cao ngộ tính vô tình đạo. Cái gì? Cha mau đội cho con. Đằng Nhi, ngươi chỉ mới sắp bước vào cảnh giới Nguyên Anh, không cần dùng đến bảo vật này đâu. Lão Vương, đừng tranh giành với con trẻ nữa. Đợi xong việc hôm nay, ta sẽ tặng ngươi một cái khác. Không đúng nha. Trong vô tình động này, sao có thể không có bí tịch được? Đương nhiên là có. Nhưng đều viết trên bia đá cả, không mang ra ngoài được. Nhưng bây giờ thì đều nằm trong cái đầu nhỏ này của ta rồi. Vậy trên đó viết những gì? Trốn đông người thế này, thật khó mở. Ngươi đợi đã. Cái đầu ta có chút không xoay kịp. Kiền đệt tốt của ta, ngươi phải vứt bỏ cái não đi. Đừng chấp mê bất ngộ nữa. Vợ, cũng giống như trong nhà có con ruồi, ngươi đập mất mạng nó, rồi sẽ lại có con ruồi mới. Mà vô tình đạo là khiến ngươi biến nhà mình thành một công viên mở, mặc cho ruồi bay tới bay lui, ngươi lại thờ ơ nhìn. Thậm chí còn muốn đánh giá cho màn thể hiện của con ruồi. Đó mới là vô tình đạo. Đại Thành, ý ngươi là vợ lấy mạng rồi có thể cưới tiếp. Chỉ cần cưới được thì lấy mạng không hết. Lấy mạng không hết, ta sẽ mãi mãi không thể gọi là vô tình. Ngẩn người làm gì? Chỗ này nên có tiếng vỗ tay. Tốt. Tốt. Bọn ta cũng hiểu rồi. Tốt. Tốt, Thiếu Phong chủ thật sáng suốt. Chứng đạo không xa. Cho nên Hiền Điệt, con đường trước kia của ngươi đi sai rồi. Ngươi muốn chứng vô tình đạo, không phải là sát thê, mà là khuyến khích vợ, giúp đỡ vợ, thậm chí tạo điều kiện cho vợ đi vui vẻ. Sau đó, ngươi cứ ở bên cạnh, lặng lẽ nhìn, thưởng thức thật kỹ. Đó mới là cốt lõi của vô tình đạo. Vậy ngươi nói xem cụ thể ta nên làm thế nào? Ngươi đừng hỏi ta, ta nào có biết. Ngươi cứ tự ngộ đi. Dù sao thông tin trong vô tình động ta đều nói cho ngươi hết rồi. Ta đâu có ngốc. Nói qua nói lại, chẳng phải là bảo ta đội mũ xanh cho thật chắc sao? Ta biết nên làm gì rồi. Con trai, con đừng vội. Nhỡ đâu thằng nhãi này không nói thật thì con sẽ trở thành trò cười trong mắt mọi người đấy. Cha cứ yên tâm, con thông minh lắm. Thằng nhãi này không tính kế được con đâu. Ngươi định làm gì? Trời ơi!
Đi hôn hắn đi. Cái gì? Hôn môi. Tuy không thể so với việc ân ái kịch liệt trên giường, nhưng cũng đủ để ta phán đoán tận mắt chứng kiến sự phản bội có hiệu quả hay không. Không ngờ ta lại thông minh thế này đúng không? Nếu ngươi nói dối, ta sẽ lấy mạng ngươi ngay lập tức. Đủ rồi, Vương Đằng. Ta không phải loại đàn bà lẳng lơ. Ngươi có thể lấy mạng ta, nhưng không được phép sỉ nhục ta. Ta cho ngươi mặt mũi rồi đúng không? Ngươi chỉ là con chó của ta. Ta bảo ngươi làm gì thì ngươi làm nấy. Ngươi hôn hắn ngay lập tức. Thằng nhãi, ngươi định giở cho gì? Sao, chột dạ rồi sao? Sợ lời nói dối bị vạch trần sao? Đồ ngu xuẩn. Những gì ngươi vừa làm căn bản là không đủ yêu cô ta. Nếu không thì sao lại vì sự phản bội của cô ta mà cảm thấy tức giận chứ? Có lý. Ta yêu vợ ta. Vợ ơi, xin lỗi nàng. Ta vẫn yêu nàng. Nàng cứ vì con đường tu hành của ta mà hôn hắn đi, được không? Không thể nào. Tần gia ta danh tiết truyền đời, không thể hủy hoại trong tay ta. Đó là quy củ của liệt tổ liệt tông. Nàng không sợ giữ được danh tiếng mà không giữ được tính mạng cả nhà nàng sao? Ngươi ngoan, nàng cứ hôn hắn một cái đi. Lại đây. Hôn má là được rồi. Mỹ nhân này chê ta xấu sao? Nếu không được thì đổi người khác đi. Không, ta chỉ muốn chàng. Ép ta phải ngoại tình. Vậy thì ta sẽ làm tới cùng. Đồ lẳng lơ. Ai cho phép ngươi hôn môi hắn? Con trai, đừng vội ra tay. Mau vận công đi. Mau ngồi xếp bằng xuống. Cảm ngộ cảm xúc hiện tại đi. Mau lên. Đây chính là sơ hở sáng chói nhất trên đạo tâm của con đấy. Mau, đó là kho báu. Đỉnh cao cảnh giới kim đan. Tu vi của ta đột phá rồi. Cách này hiệu quả thật. Mau, tiếp tục vận công. Trực tiếp bước vào cảnh giới nguyên anh đi. Mau lên. Không đủ rồi cha. Chỉ đơn giản thế này, nội tâm con đã tĩnh lặng như nước rồi. Đứng lên. Ta muốn các ngươi tiến thêm một bước nữa. Cởi hết quần áo ra, trực tiếp song tu. Ta có dự cảm, chỉ cần các ngươi làm chuyện đó trước mặt ta, ta nhất định có thể đột phá nguyên anh. Điên rồ hoang đường. Giữa thanh thiên bạch nhật thế này, ngươi coi ta là chó hoang bên đường sao? Một người đàn bà đê tiện, có tư cách gì mà phản bác mệnh lệnh của thiếu phong chủ chúng ta? Bảo làm thì làm đi. Lũ súc sinh này, ngươi hãy từ bỏ ý định đó đi. Ta tuyệt đối không làm. Đừng vội. Bọn chúng đã bị diệt sạch sẽ rồi. Đừng tìm cớ nữa. Mau làm đi. Cô ta chắc chắn là không muốn rồi. Ta không làm. Cầu xin người ta làm việc mà ngươi lại hống hách thế sao? Được thôi, ta quỳ xuống cầu xin ngươi. Hai người làm chuyện đó đi. Tuy nhiên, khi nào ta đột phá được, khi đó hai người mới được rời đi. Đợi lão tử bước vào kỳ nguyên anh, đôi cẩu nam nữ này đều phải bỏ mạng. Uy hiếp ta sao? Không muốn bỏ mạng thì mau làm đi. Làm thì làm. Đây là ngươi ép ta. Vợ ta đã phản bội ta, ngủ với hắn rồi. Vợ ta vậy mà ngay trước mặt ta ân ái với gã đàn ông khác. Con trai,
Nhìn kìa, cơ hội tốt thế này. Tuyệt đối đừng để sự phẫn nộ làm mờ lý trí. Mau tiếp nhận, tận hưởng cảm giác hiện tại đi. Ta không nên phẫn nộ, ta nên tận hưởng. Đại đạo vô tình, lão tử luyện thành rồi. Hiền Điệt, người cuối cùng cũng khai ngộ rồi. Thật đáng mừng, đáng mừng. Vậy thì đi thôi, ngươi cùng cha ngươi đi tham gia đại điển kế nhiệm phong chủ của ta. Hai ta đi trước. Đợi đã, ai cho phép các ngươi đi? Tần Ngữ Yên, ta còn chưa lấy mạng mà. Hiền Điệt, ngươi làm vậy là không đúng rồi. Nếu ngươi đối với việc vợ mình ngoại tình mà lòng đầy phẫn nộ, thì vô tình đạo của ngươi sẽ không bao giờ thành công đâu. Ta đâu có vì phẫn nộ. Đàn bà đã không thể ảnh hưởng đến đạo tâm của ta, nhưng ma môn chú trọng nhất là vắt kiệt giá trị cuối cùng. Biết đâu sát thế chứng đạo lại có thể giúp đạo tâm ta tiến thêm một bước. Một tên phế vật cảnh giới trúc cơ, ngươi mà còn dám cản trở con ta chứng đạo, ta sẽ lấy mạng ngươi. Mất mạng đi. Khoan đã, sao nào, ngươi không phục sao? Không phục thì nín đi. Vậy ngươi có biết, ngươi, cả cha ngươi nữa, gặp ta đều phải quỳ xuống, nhân chọn một vật phẩm để kế thừa. Có gì để chọn chứ? Cái hang rắt này chẳng có bảo bối gì cả. Thông báo quan trọng, hài cốt của tổ sư gia Vô Tình Phong có thể sinh ra khí linh, pháp khí khôi lỗi cấp cao. Chọn nó đi. Nói thật cho các ngươi biết, vừa rồi trong Vô Tình Động, tổ sư gia của các ngươi đã nhận ta làm cha nuôi rồi. Hỗn xược, ngươi dám sỉ nhục tổ sư gia của Vô Tình Phong, chán sống rồi sao? Cha, con thấy tên nhãi này bị dọa đến ngốc rồi. Tổ tiên nhà ta lúc sinh thời là tu sĩ cảnh giới độ kiếp, hiếm có trong ma đạo, là thần tiên hạ phàm trong truyền thuyết. Ngươi làm con nuôi ông ấy còn không xứng. Được, ngươi tát ta 2 cái, cha ngươi cho ta 1 chưởng. Bây giờ các ngươi lập tức quỳ xuống xin lỗi ta, bằng không lát nữa ta gọi tổ tông các ngươi ra, các ngươi sẽ gặp họa đấy. Ngươi gọi đi, gọi không ra ta xử lý ngươi. Con nuôi, ngươi ra đây cho ta. Ngươi dọa ai đấy? Ta thấy là ngươi tự đào hài cốt từ trong mộ nhà mình ra thì có. Hỗn xược, khí tức này không sai, đỉnh cao của Vô Tình đạo. Hài cốt này chính là tổ sư gia. Nhưng mà tại sao tổ sư gia lại nhận một kẻ phế vật làm cha nuôi? Ngươi có nghe thấy hậu duệ của ngươi mắng ta thế nào không? Bây giờ ta rất giận, rất có thể lát nữa ta sẽ nhét ngươi vào hố xí. Tổ sư gia, độ tôn đã kẹt ở cảnh giới Nguyên Anh 3.000 năm rồi. Dám hỏi tổ sư gia làm sao mới có thể đột phá bình cảnh này? Đừng hỏi ta. Điều ta hối hận nhất chính là để lại một đám phế vật như các ngươi, chỉ tổ gây thêm phiền phức. Cái này, ngài, tổ sư gia, ý ngài là vì để lại chúng con, ngài mới không thể vũ hóa đăng tiên sao? Ta hiểu rồi. Muốn làm người vô tình, bắt buộc phải đoạn tử tuyệt tôn. Khả năng thấu hiểu của ngươi còn đáng sợ hơn cả con trai ngươi. Cha làm cái gì vậy? Ta muốn đoạn tử tuyệt tôn. Ta muốn đột phá Vô Tình đạo. Nhưng cha đã vung dao tự cung rồi, mà Vô Tình đạo vẫn chưa đột phá kìa. Đúng vậy, con vẫn chưa mất mạng.
Cha, ta không thể nào đoạn tử tuyệt tôn được. Tình thân như khóa, hôm nay đập tan hết, mới đạt được chân ngã. Đột phá tới cảnh giới đỉnh phong Nguyên Anh. Mau đi, đợi hắn đại đạo thành công, chắc chắn sẽ lấy mạng chúng ta, yên tâm đi. Hắn sẽ không lấy mạng ta, hơn nữa còn quỳ xuống cầu xin ta. Biết tại sao tổ sư già của các ngươi lại nhận ta làm cha nuôi không? Vì trước đây các ngươi đều tu luyện sai đường, chỉ có ta mới biết chính đạo của vô tình đạo. Ta, Vô Tình Phong, từ nay về sau lấy hạng tổ làm gương. Giường ta cũng đã ủ ấm sẵn rồi. Phòng của Liệu Khấu, hai mỹ nhân các nàng cùng lên đây đi. Mơ giữa ban ngày sao? Còn muốn chúng ta cùng hầu giường nữa? Chàng nuôi nổi không? Ta đương nhiên nuôi nổi. Ta dù sao cũng là phong chủ Hợp Hoan Tông. Nói thật cho chàng biết nhé, Hợp Hoan Tông không chỉ không có tiền, mà còn nợ Tàng Bảo Các 1 tỷ điểm cống hiến đấy. Kể cả cái ý định tổ chức đại điển kế nhiệm của chàng cũng nên dẹp sớm đi. Cái gì? Sao Hợp Hoan Tông lại nghèo thế này? Trước khi vị phong chủ tiền nhiệm biến mất, đã lấy danh nghĩa Hợp Hoan Tông vay một lượng lớn điểm cống hiến. Tàng Bảo Các đã bắt đầu đòi nợ rồi. Đan dược của đệ tử ngoại môn tháng này đều đã ngừng phát. Nàng vừa nhắc ta mới nhớ, không có tiền thì đi cướp Tàng Bảo Các thôi. Chàng điên rồi sao? Cướp Tàng Bảo Các là tội mất mạng đấy. Hơn nữa chưa từng có ai cướp thành công. Nơi đó bố trí lực lượng canh gác nghiêm ngặt nhất của ma môn. Trùng hợp thật, ta lại cứ không sợ mất mạng đấy. Đi, theo vi phu đi cướp Tàng Bảo Các. Tầng 2 của Tàng Bảo Các. Phong chủ đại nhân, ngài bình tĩnh chút đi. Xảy ra chuyện thì hai ta không giúp được ngài đâu, mà là để phụ một tay. Dù sao cũng nhiều bảo vật thế kia, một mình ta chuyển đến bao giờ mới xong? Được, cho dù chàng có quyết tâm cướp bóc thì cũng không thể nói cướp là cướp ngay được. Ít nhất cũng phải bàn bạc kỹ lưỡng, tìm ra một kế sách hay. Yên tâm đi, kế hoạch đã có từ lâu. Vi phu đã kiểm chứng trên người nàng nhiều lần rồi, chưa bao giờ thất bại. Thôi bỏ đi, xem ra hắn thực sự nắm chắc. Để hắn bắt đầu đi. Bước chân tự tin, thần thái ung dung. Ta có dự cảm, kế hoạch của hắn nhất định sẽ khiến chúng ta phải kinh ngạc. Nhìn cái gì mà nhìn, ta muốn cướp. Thế này thì quá lỗ mãng rồi, đồ ngu xuẩn. Lần này mất mạng chắc rồi. Ta cướp thì sao nào? Đem những thứ giá trị nhất của các ngươi móc hết ra đây cho ta, để ta xem nào. Lão phu thân tàn ma dại, có lấy ra bảo vật cũng chẳng đáng giá đâu. Lão già, ta đang cướp bóc nghiêm túc đấy. Ngươi đừng có giở trò không đứng đắn với ta. Được thôi, phong chủ Hợp Hoan Tông, ta sẽ cho ngươi thấy chút gì đó nghiêm túc. Đây là chìa khóa kim khố. Bảo vật của Tàng Bảo Các đều nằm trong kim khố cả. Trực tiếp cướp một cái kim khố, phát tài rồi. Đến đây, ra tay đi. Đợi ta mất mạng, ta sẽ lập tức chọn mang theo chìa khóa. Ta không lấy mạng ngươi. Ngươi động vào chìa khóa chính là động vào uy nghiêm của Tàng Bảo Các. Uy nghiêm thực sự không phải là bảo vật giấu sâu bao nhiêu, mà là bảo vật bày ở đó, không có ai trông coi, cũng không có cửa, nhưng ngươi cũng không dám đi lấy. Đồ Tiên Tông 9 phòng 13 các, 10 vạn 8.000 năm qua chưa từng có ai dám có ý đồ cướp Tàng Bảo Các. Ta thấy ngươi đúng là biết diễn đấy. Hôm nay đừng nói là 9 phòng 13 các, cho dù là tông chủ đích thân tới, ta cũng chắc chắn đi cướp. Đi.
Ca ca dẫn các nàng đi phát tài. Cửa kim khố này, sao một tên lính canh cũng không có? Không có chìa khóa. Lục địa thần tiên cũng không phá nổi kết giới này. Đương nhiên không cần người trông coi. Ta cứ thấy nơi này quái quái. Hình như có người đang nhìn chằm chằm chúng ta. Nói thừa, ta không phải đang ở đây nhìn nàng sao? Nàng đấy, đúng là tự mình dọa mình. Chưa từng trộm đồ, nên làm tặc thì chột dạ. Hợp Hoan Tông này còn nhiều nữ nhân như vậy đang chờ ta nuôi đấy. Cướp một cái kim khố, không nên chột dạ. Chúng ta nên cảm thấy kích động, nên vì những ngày sau tiền tiêu không hết mà cảm thấy hưng phấn. Sao có thể như vậy được? Sao lại không có lấy một món bảo vật nào? Các người có cảm thấy mặt đất hình như đang phập phồng không? Mặt đất đâu phải vật sống, sao có thể phập phồng được chứ? Chẳng lẽ ta bị lão các chủ lừa rồi? Không nên chứ. Lão ta không thể nào biết ta có năng lực quay ngược thời gian sau khi mất mạng. Không cần thiết phải lừa ta chứ. Đi, tìm lão các chủ tính sổ. Trời ơi, cái này, sao mặt đất này còn phun máu nữa? Cái này, mặt đất này dường như toàn là mạch máu. Đây là một sinh vật sống, lại còn là một thứ khổng lồ. Cả cái tàng bảo các này hình như là một trái tim đang đập. Tàng bảo các cũng vậy, mấy ngọn núi lớn cũng thế. Tất cả đều là cơ quan của con quái vật này. Chúng ta đang sống trong cơ thể của một con quái vật. Không ổn rồi, trái tim đó đã cảm nhận được sự hiện diện của chúng ta. Các nàng mau chạy đi. Mau đi đi. Tiểu tử thối, chàng mau ra ngoài đi. Yên tâm đi, ta không mất mạng được đâu. Ta phải nghiên cứu cho ra nhẽ, rốt cuộc thế giới này bị làm sao. Thú vị thật. Cả ma môn này vậy mà lại nằm trong cơ thể của một con quái vật. Đối với ta mà nói, đây không chừng lại là một cơ duyên. Thần đang chắc chắn đang đứng trên cả thế giới này. Không biết nếu ta mất mạng đi, trực tiếp chọn cả ma môn này, sẽ có hiệu quả gì nhỉ? Tới đây, lấy mạng lão tử đi. Kích hoạt năng lực bất tử, bất diệt. Mời chủ nhân chọn một vật phẩm để kế thừa.